sometimes you need to add, because let's assume you want this root to really go distally. You cannot do the first system, so you need to add a very big moment here. Okay? All right? So, where do you think the center rotation of this moment, where do you think the center rotation of this tooth will be if you put this big moment at the bracket? Nếu như trong trường hợp chúng ta có mắc cài ở đây, chúng ta sẽ tạo ra một cái moment tại vị trí mắc cài theo cái mũi tên như thế kia, thì chúng ta nghĩ là cái trung tâm xoay của răng nó sẽ nằm ở đâu ạ? Thầy đang hỏi cả lớp, thì cái trung tâm xoay nó sẽ nằm ở đâu? Nó nằm ở tiền cắn, nó nằm ở chóp răng, nó nằm ở trung tâm cản, nó nằm ở đâu? Hay nó nằm ở infinity, hay nó nằm ở đâu đấy? Đấy, thầy đang hỏi là nó nằm ở đâu? Okay, let's vote. Who thinks? Can you get the guy to get this? Nằm ở đâu? Center of resistance. Okay, so who's ready for the center resistance? Who votes? How many? How many votes for center? How many votes for the bracket? Bao nhiêu người nghĩ rằng là nó sẽ ở mắc cài? 1, 2. How many vote for some other place? Ai nghĩ rằng nó ở một chỗ nào khác? Some other place. Okay. So the real reason, if you have, you're right and you're wrong. If you have only a moment, go for it. If you only have a moment, the tooth is rotate around the center rotation all the time. This moment, wherever you place it on the tooth, which obvious for us will be the bracket, will rotate the object, but it's unlike a simple force. There is no point of application for a pure moment, which is a force couple, so it will rotate around the center of the resistance. So you mean always it is around the center? I don't mean, I say. Wait a minute. I didn't know until I read thousands of books. This is the way it is. Yeah. Thế thì thầy có nói thầy nói rằng là khi mà chúng ta tác động một cái moment ở cái mắc cài thì rất nhiều các cái quyển sách người ta đã nói rằng là cái trung tâm xoay nó sẽ nằm ở cái trung tâm cản. Because it's counterintuitive. You would think that if I do this, it will rotate here. If you do this, the whole thing rotates. Yeah. That's the way it is. You have to read physics books for that. Yeah. Okay. Thế còn có một số người thì nghĩ là nó tại ở cái vị trí mắc cài, tại vì làm sao? Tại vì khi chúng ta thêm một cái moment ở tại vị trí mắc cài thì chúng ta nghĩ là nó sẽ xoay quanh vị trí mắc cài chứ không phải là ở cái trung tâm cản. But then the question is, why is it important? Who cares? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra, vậy thì tại làm sao chúng ta lại phải quan tâm tới vấn đề này? Và tại làm sao nó lại quan trọng đến mức độ thế? Cái này em ơi, em sẽ tắt cái quạt để nó cứ kêu lên cảnh. Yes, it is. Okay. Tell me, why is it important? Who cares? Nói với thầy là tại làm sao nó lại là quan trọng? Why is there a difference between having ideally the rotation here, but in reality it happens there? What happens? Yeah, because when the center of rotation is different, the movement of the teeth may be different too. Yes, but it's very important because when you read books or you read an article, they will tell you, well, this tooth is not torqued enough, so I'm going to put torque in here and magic will happen. The apex will go distal. They're right. Absolutely. But what happens also? Yeah. Thì chúng ta thấy là trong các quyển sách khi nói là nếu như khi chúng ta thêm tóc vào tại cái vị trí mà ở thân răng, đúng không? Thì chúng ta muốn là cái chân răng là nó sẽ xoay vào bên trong. Như vậy thì có nghĩa là cái trung tâm xoay nó sẽ nằm ở cái vị
trí của cái mắc cài. Thế nhưng mà vậy thì cái đó nó có đúng không và cái gì nó sẽ xảy ra tiếp? So what happens? The tooth is going to rotate, but unfortunately not where you want. So you're going to have this moment here can be translated into a force here, and unfortunately Yes. a force there. Yes. Okay, so what happens is the apex is actually going where you want it to go. The problem is Yes. the incisors open. Yes. So when you torque the teeth, you absolutely need to do what? As a simple force. Yes, but that's not translation right there. Yeah. Như vậy thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta thêm cái tóc vào cái tại vị trí của cái mắc cài thì nó sẽ làm cái chân răng nó sẽ dịch chuyển theo cái hướng mũi tên như thầy vẽ, nhưng đồng thời là ở dưới cắm thì nó cũng sẽ bị dịch chuyển theo cái hướng ngược lại, tại vì là do cái răng này nó xoay. Thế chính vì thế mà nếu như trong trường hợp chúng ta chỉ cần dịch chuyển của mỗi chân răng không thì chúng ta bắt buộc chúng ta thêm một cái lực đơn nó đối kháng lại với cái lực mà dịch chuyển cái dưới cắm ra phía trước. Okay? Alright? So that's the idea. So that's why when we do torque of the teeth, even if you torque the wire, be careful because the tooth will tend to rotate and will want to come forward on you. And let's say you want to put the root lingually, so you need to have control on the root. So applying just a pure moment at the bracket doesn't work anywhere you want. So that's why we'll practice this tomorrow when we do the bite. Cho nên là thầy nhắc lại là nếu như trong trường hợp giả sử như mục tiêu của chúng ta là chúng ta muốn tóp cái chân răng vào phía bên trong, thì nếu như trong trường hợp mà chúng ta chỉ có thêm cái tóp vào cái dây để chúng ta chỉnh thì nó vẫn chưa đủ, mà chúng ta phải thêm một cái lực kéo lui ra sau nữa. Alright, so let's assume you want to take this tooth. We saw that yesterday. So take this tooth to this tooth, to this position. Sorry. So position 1 is here. Position 2 is here. Okay. So we looked at this yesterday, and there is a way to come kind of like an idea of what the force system has to be. It's called the center resistance / rotation. You need to be able to imagine or at least calculate. And Giả sử như là có hai cái răng, giả sử là có cái răng nó đang ngả như thế kia và chúng ta muốn là cái vị trí nó sẽ được dựng thẳng như cái răng mà ở trên bảng ấy. Vậy thì chúng ta sẽ phải thiết kế một cái hệ thống lực như thế nào để chúng ta có thể làm được cái di chuyển như vậy. Thì muốn như vậy thì chúng ta sẽ phải tìm hiểu về cái trung tâm xoay và trung tâm cản. this is not going to be super precise, but just to give you an idea. Đây là cái xác định cái trung tâm xoay của răng. Đấy, thì dao của hai cái đường trung trực của cái đường mà nối giữa hai chóp răng và nối hai răng cắn khác nhau thì chỗ đấy là cái trung tâm xoay. Sorry, the trick is to find a circle. So you take the point on tooth 1, you take the point on tooth 2, the same one, incisal edge, and you join the two. You take a second point, apex, on tooth 1, apex on tooth 2, you join the two, and you bisect and you make a perpendicular. So that becomes a circle here, and it becomes a circle there. So this is where the tooth is going to rotate. Thì đấy là cái trung tâm xoay của răng. Okay, everybody gets that? Tất cả chúng ta đều hiểu. So there are two things that you have to understand. If your center rotation is at infinity, what kind of movement? Như vậy thì muốn chúng ta phải hiểu hai điều. Thứ nhất là nếu như trung tâm xoay mà nằm ở vô cực thì chúng ta sẽ có cái di chuyển gì ạ? Translation. If the center of rotation is at the center of resistance, what you get? Nếu như mà trung tâm xoay mà nằm ở trung tâm cản thì chúng ta sẽ có cái gì ạ? Pure rotation. Okay, which is very rare in orthodontics, but it could happen. Okay? Thì cái lúc đấy chúng ta sẽ có một cái xoay nó đơn thuần, nhưng mà thầy nói rằng là cũng hiếm khi nó xảy ra ở trong Rotation, da. yeah, Dr. K is right. If you have a premolar rotated, you can have the center rotation, perfect rotation. Ví dụ như là khi mà chúng ta mà muốn xoay răng 6 thì chúng ta xoay xong. So there are some very fancy calculations too, and you have to understand something. Is from this you can trace a third circle with a force, a simple force that will do this movement. Và có một cái điều thú vị nữa là từ cái trung tâm xoay này chúng ta sẽ có được một
xoay của vĩ lực, tức là chúng ta sẽ vẽ được vĩ lực. I'm not going to get there. It's too complicated. But Và ông ấy nói là ông ấy sẽ hướng dẫn cho chúng ta xem cái vòng xoay của lực thì nó rất là phức tạp. for the sake of what we need to know in this course, this is CR1, resistance 1, this is CR2, right? Okay? And what's happening to this point? It's coming from here to there, right? Như vậy thì cái trung tâm cảm nó sẽ thay đổi, nó sẽ dịch chuyển từ vị trí 1 đến vị trí 2 đúng không ạ? A force here. Okay? So you immediately know that if you want to have this tooth come from here to here, you have to apply a force that is going to take this tooth all the way to here. Again, the problem is you have not rotated the tooth, just like we said yesterday. So now you say, okay, I got this force. The problem is I also need to rotate it. Okay? So you also need to add a rotational moment, right? Như vậy vấn đề ở đây là cái răng nó không chỉ là nó dịch chuyển theo cái hướng lực như thế kia mà nó còn phải xoay nữa, chính thế vì thế nó phải có cái moment. Really got Và that? đây là cái moment mà chúng ta mong muốn. And the trick is, that's why I asked you, and I'm not going to make you calculate everything, it's too complicated. Yeah. But as a little trick I'm going to give you, there is a force and a moment. So when you get moment to force ratio. Như vậy thì Right? làm sao chúng ta có được cái dịch chuyển mong muốn như vậy thì chúng ta phải nhớ là luôn luôn phải dựa vào cái tỷ lệ moment trên lực. So what you want to know is how much moment I need, how much force I need. Okay? Và từ đó để chúng ta xem là chúng ta cần bao nhiêu moment, cần bao nhiêu lực. And the trick is, the closer you find the side rotation, the more moment you need. You want more rotation. Alright? So the trick is, if the side rotation is very far, well, you just need to translate it. So you understand immediately by looking at this, you don't have to trace this. You just look at the movement, say, I need to do this, I need to put a ton of moment, all that's not going to happen. So tooth motion. Và có một cái nữa mà chúng ta cũng luôn luôn nhớ rằng đó là cái trung tâm xoay mà nó càng cách xa cái trung tâm cảm thì chúng ta cần phải rất nhiều các cái moment đối kháng để mà chúng ta chống lại nó. Chính vì thế mà nếu như mà cái trung tâm xoay mà nó càng sát cái trung tâm cảm thì chúng ta chỉ cần tạo ra một cái moment đối kháng rất là nhỏ thôi, chúng ta cũng có thể có được cái dịch chuyển. Remember yesterday? Okay, I'm going to show you. Might as well. I showed you that yesterday. Remember I said if you want to do this thing, what you need to do, and someone told me you have to put the distance somewhere in here. Chúng ta còn nhớ ngày hôm qua thì cũng đã nói về trường hợp này. That's it. And then if you put the force here, remember that? Yeah. What's going to happen? This and this are equivalent. So by using only a simple force, when you apply it correctly, this, why is it equivalent? Thì chúng ta thấy là để tạo ra một cái lực tương đương thì thầy đã tạo ra một cái cánh tay đòn nó tương đối dài và sau đó thì có cái lực ép thì vẽ cho bạn bằng cái màu xanh lá. This force here is the same as this force here, right? Cái And lực you get that? ép là giống nhau. But is it on the side of resistance? No, it's not, but the distance. So now what you get this. Và chúng ta thấy là cái khoảng cách từ cái điểm tác động lực để đến cái trung tâm cảm nó cách một cái khoảng cách là d thì nó sẽ tạo ra cái moment theo cái màu xanh lá như vậy, đúng là cái mà chúng ta mong muốn. So as a trick for you to understand what to do, if let's assume the tooth was here and it's low like this, okay? And you just want to intrude it like this, you would put this point where? On the axis of the tooth. Then the tooth will just intrude, okay? Let's now make it crazy, and if the tooth is almost horizontal, and you want to rotate it, you're going to put the point where? Even further up, because then you're going to get a much bigger rotation with the same force. So that's why bugging you with this, you don't have to calculate all the concepts, you just have to understand. The more rotation, the more the force has to be away from the center of resistance, the less rotation, the closest it is. Như vậy thì thầy mới nói là nếu như trong trường hợp mà
cái răng của chúng ta, cái trục nó đã thẳng rồi, mà chúng ta chỉ cần là chúng ta đánh lún thì lúc này cái đường tác động lực bắt buộc phải đi qua cái trung tâm cảm và đi qua cái trục của răng. Như vậy thì chúng ta không có cần cái sự xoay nữa. Nhưng mà bây giờ là cái răng của chúng ta nó gần như là nó nằm ngang như này. Bây giờ chúng ta vừa là muốn đánh lún lại vừa là xoay thì chúng ta sẽ phải có vừa có lực và vừa có cái moment xoay. Thì cái khi mà với trường hợp như thế này thì cái hướng lực của chúng, nếu mà chúng ta càng cần nhiều cái moment xoay thì chúng ta sẽ đặt cái lực chúng ta càng cách xa cái trung tâm cảm. Còn nếu như mà chúng ta chỉ cần ít cái moment xoay thôi thì chúng ta sẽ đặt cái lực nó gần sát với lại trung tâm cảm. And if you understand this, if you Dr. Peck can say the same thing, you know that 80-90% of your is the word. But you will understand. I don't think ask Dr. Peck. How many orthodontists know this? Thì thầy mới nói rằng là nếu như chúng ta mà hiểu được rõ cái vấn đề này ấy, thì như bác sĩ Cây đã nói thì chúng ta sẽ giỏi hơn 90% các bác sĩ nắn chỉnh răng ở trên thế giới. So that helps you design the perfect. I'm serious. Yeah. I give these lectures all over the world. I know. Yeah. People look at me like I'm coming from a real planet or something. Yeah. You know? What I'm saying is when you understand, it's not that I want to bug you with all these arrows. I want you to understand how you can cut your wires and put them in the right place and get the movement you want. Even if you off a bit, it doesn't matter. The worst thing you can do, like we said yesterday, is put a force here, like people would do, and the tooth starts to go in the nose. Yeah. Because they have no concept. Yes. Now you just understand that this tooth comes from here to there. That's the force system. Maybe I'm off a little bit, but it doesn't matter because as soon as the tooth starts to move, the whole system changes anyway. Yes. Thì thầy cũng nói là thầy nói cái điều này là rất nghiêm túc, tại vì có rất nhiều người tuy là bác sĩ chỉ nha nhưng mà cũng không biết gì và người ta cứ tác động cái lực ở làm đánh lún được tại cái vị trí mắc cài, chắc chắn là răng nó không thể nào đi theo cái hướng mà chúng ta mong muốn được. Và thầy muốn chúng ta chỉ cần có một cái ý niệm được rằng là chúng ta phải dịch chuyển cái đường tác động lực nó đến một cái chỗ mà chúng ta thấy rằng là lúc đó nó sẽ có được cái moment như chúng ta mong muốn. Còn tất nhiên là nó không thể chính xác một cách tuyệt đối nhưng mà nó gần tương đối cũng đã là một cái rất là tốt rồi. In theory, then we move on. You can calculate the perfect distance in theory. In practice, No. Yeah. Về mặt lý thuyết mà nói thì các bạn có thể đo một cách chính xác cái khoảng cách này là như thế nào. Nhưng mà thực tế là trong lâm sàng chúng ta không thể nào đo một cách chính xác được. Thêm nữa khi cái răng nó dịch chuyển nữa thì rất là khó cho nên là. yeah. So what we need to understand that this can be here. Nhưng mà chúng ta chỉ cần hiểu rằng là cái điểm tác động lực của chúng ta không phải tại vị trí mắc cài mà nó ở một vị trí khác. So if you hear, you can't go there, it's too far. But if you hear, maybe it's no good because it's not going to go. But you know that you have to be somewhere there. Yeah. Okay? Như vậy thì thầy nói là cái điểm tác động lực chúng ta có thể là nó một cái chỗ nào đó ở trên cái đường xanh ngang nhé, mà nó ở phía sau. Thế thì nó cũng không cần phải một cách chính xác lắm vì nếu mà chúng ta mà càng chính xác thì chúng ta càng được có cái chúng ta mong muốn. Nhưng mà rõ ràng nó tốt hơn rất nhiều so với khi chúng ta đặt cái dịch ra phía trước. So now what do you do with this? Cô ơi, cái này thì cái lực nào, một cái lực đây nó mới tạo được moment xoay thôi, thế còn cái lực nào mà để nó thì anh hỏi là cái nào là cái lực, cái nào là cái moment? Cái moment thì đã tạo được rồi, thì nó xoay cái răng đi sau rồi, thế còn cái nào là luôn? Đây được cái ép đây. Cái ép này là từ đâu? Cái ép này là ngày hôm qua mọi người có nhớ là ông ấy có một cái, đây là cái thằng 6 đây ạ. Đây có một cái power arm không? Sau ông nối cái này buộc cái này vào đây đúng không ạ? Thì là cái lực này nó sẽ sinh ra một lực ép. Thì đây là cái lực ép và cái khoảng cách từ đây đến đây nó chính là D và nó tạo ra cái moment xoay như thế này. Lực đấy chính là lực đánh lún nhưng mà tạo thêm moment nữa nhỉ? Vâng, tức là ông vừa nói là cái răng nó dịch chuyển có hai kiểu, một là tịnh tiến, hai là xoay. Thì như là ở đây thì là nó xoay chứ nó không phải là tịnh tiến. Đấy. Yeah. He want to ask where is the force, so I explain that force is here from the cantilever here. Yeah, you can do. No, usually we use a cantilever. No, I just do it this way. I can draw it so many ways. But Yes. I can draw it this way. Yeah. You could also, if you want, you could also have I don't know, something like this, and something like this, and something like this. I mean, my friends do it many ways. I just made the simplest one, okay? Yes. So then what you could do is then from the molar, you can have a cantilever, somewhat like this,
And this thing here has a little hook, Yes. and you put a power chamber. So you have F2 here and F1 here. Yes. That's a complicated. Yeah, That's a so complicated. here's, That's a more complex system. Yes. But you can. What they like about this one is you can have adjustment on two. Yes. The other one was only one. Yes. You can do it the way you want. I don't care. As long as you understand that you have to put a force this close to the teeth. The way you do it, Yes. is my deal. But the problem is how much is the force? The force here is equal to for the force we choose. No, which is but what you have to only- do, wait a minute. What you want is this force here, okay? F, okay? So let's reverse. F here Yes. has to be here. Somewhere here. So it's here, okay? Sure. All right? Yes. So then you know that you need a little F2 here and a bigger F1 here, Yes. and that's the same force. Yes. But the amount of force here is how much normally I don't know. in average? For this kind of root If you take root 60 movement. in the front, different from 4. If you take, usually what we like vertical is 20 grams. Yes. So 20 grams for F1, for 2. So if you For have two, 60, yes. it's 120 grams. If you have 40, 80 grams. Yes. So you know, this one is 80, so this one may be half 40. Yes. And then you should get that. Yeah. And you don't calculate perfect. Yes. You know that you can hook F2 like this. Otherwise, the thing is going to fall in space. Okay? So you have to have an idea. The main thing is to have an idea of the direction where you want to go. Yes. And every month when you see the patient, you look at the teeth, say, yeah, maybe not, maybe I could put more. The big advantage of this system is you don't put any torque here. But this is one situation. I'm just explaining to them the concept of finding the saddle rotation so they know what to do. Tomorrow with the deep right, with the legal, the reverse from this, it's a totally different system. Yeah. Như anh nói, như bác sĩ Tưởng có hỏi là cái lực ý, thì ông ấy nói là cái lực mà ông ấy vẽ cái lực nó rất là đơn giản, là cái F này thì nó có thể là nối từ cái cantilever của cổ xuống đây, nó có cái cách đấy là rất là đơn giản. Còn nếu trong trường hợp có một số người thì thích như thế này, có nghĩa là cái bẻ cái hút lên này xong rồi từ đây ra đây. Thế thì nếu mà như vậy thì cái lực chúng ta sẽ có cái lực đánh lún, là cái lực đi từ vào chỗ phía răng 6 này sẽ có một cái hút lên trên này. Và nó buộc đây là để đây được F1 và đồng thời chúng ta buộc thêm cái F2 bởi vì cái hướng lực của chúng ta là cái hướng lực chéo này. Cho nên là mục đích là tạo làm sao từ hai cái lực thành phần này chúng ta có một cái tổng hợp lực nó song song với cái lực mà chúng ta đã mong muốn. Thế còn về cái độ lớn của lực thì ông nói là thường đây là để đánh lún mỗi một cái răng thì là 20 gram. Như vậy thì là nếu mà là 4 răng thì sẽ là 80 gram. Thế nhưng mà 80 gram thì đây là lực đánh lún thôi, còn chúng ta có thêm cái lực ngang nữa. Và cái lực ngang này nó sẽ phải nhỏ hơn nhiều so với cái lực này để so với cái F1 để làm sao chúng ta có được một cái tổng sản lực. Thì ông ấy nói là nó có thể là cái này cái lực nó nhẹ có thể là 40 gram, 60 gram gì đó để có một cái tổng hợp lực như này. Và ông nói rằng là rất khó để mà chúng ta xác định được một cái lực gọi là cái lực net, một cái lực một cách chính xác, chỉ là tương đối thôi. Và cái quan trọng của chúng ta là cái đường tác động lực, cái hướng tác động lực thì nó là quan trọng nhất. Because the idea is to avoid having a wire that drives the tooth down to here. Yeah. That's the big problem. Và cái vấn đề lớn mà ông nói là chúng ta làm sao để không cho trong cái khi mà chúng ta dựng thẳng cái chiều răng này thì cái rìa cắn nó không bị trồi mà nó phải là lún được. Because I know everybody here uses straight wire probably. F2 is very easy with straight wire. F1 is very complicated. Yeah. All right? Yes. So that's why I'm trying to explain to you how to address. If you don't need F1, then you just straight wire everything. It doesn't matter. Yes. But if you want to go from here to there, it's hard with the straight wire system. Yeah. Thì thầy nói là tôi cũng biết là các bác sĩ ở đây thì chúng ta đều là quen thuộc với lại cái hệ thống dây thẳng, với kỹ thuật dây thẳng. Và trong kỹ thuật dây thẳng thì để tạo ra cái F2 thì rất là dễ. Cái khó đối với kỹ thuật dây thẳng là tạo ra cái F1 và nó không thể có được. Thì chính vì thế mà nếu như trong trường hợp mà chúng ta không cần cái F1 thì ok, thì với cái kỹ thuật dây thẳng không vấn đề gì cả. Nhưng nếu trong trường hợp này chúng ta cần phải có cái lực đánh lún thì chắc chắn là cái dây thẳng không có ý nghĩa. Lúc này bắt buộc chúng ta sẽ phải dùng dây phân đoạn. But the Best best thing thing to them, thôi còn cái the best thing to them, wait a second, is to if you do this happen, you can practice. Yes. And they can put the water and see what's happening by Yeah. making numbers shorter or whatever. Yeah. The best is to practice.
Dạ. Thì thầy nói là thầy biết là có một số vẫn còn có ý kiến, nhưng thầy nói chúng ta cứ yên tâm, chúng ta sẽ làm trên cái thực hành trên dental form, chúng ta sẽ tác động các F1, F2 nó khác nhau, chúng ta sẽ biết được là cái răng nó sẽ dịch chuyển như thế nào. Ok. Yes. All right, so now